Ngày 6 tháng 1, làng bóng đá Việt Nam đã vui mừng chúc phúc cho đôi vợ chồng Trần Thị Thu và Nguyễn Thị Thương trong lễ cưới đặc biệt của họ. Các tuyển thủ nữ Việt Nam đã có mặt đông đủ để chia vui với đồng đội thân thiết Trần Thị Thu đã tìm được nửa kia của mình. Thu là chú rể còn Thương là cô dâu. Đôi bạn trẻ rất hạnh phúc trong ngày cưới. Khi cô dâu cầm micro tiến vào khán phòng và cất giọng hát, chú rể đã tiến đến đón trái tim rồi cả hai cùng hòa giọng một bài hát rất hay về tình yêu. Sau lễ cưới, Trần Thị Thu đã chia sẻ trên trang cá nhân, vợ chồng con xin gửi lời cảm ơn chân thành đến họ hàng hai bên gia đình, bạn bè gần xa, anh chị em đồng nghiệp đã bớt chút thời gian đến chung vui và dành lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến chúng con, để hôn lễ được thành công tốt đẹp. Vợ chồng con cảm ơn tất cả mọi đã không ngại đường xá xa xôi đến tham dự hôn lễ của chúng con. Nếu bữa tiệc có gì sơ suất, không làm mọi người hài lòng chúng con mong mọi người thông cảm bỏ qua lời cảm ơn đã nhận được rất nhiều chúc mừng chia sẻ tất cả đều mong muốn đôi bạn trẻ hạnh phúc mãi mãi trần thị thu là tuyển thủ đội tuyển bóng đá nữ việt nam và đang khoác áo câu lạc bộ nữ thành phố hồ chí minh